Lính hả? Em chạy bên nhà bà Bảy mua giùm anh 10 lít rượu ơi. Tại vì anh tính dự trữ luôn. Em gửi xe ôm giùm anh đi, anh trả tiền cho. Ê, nên nhớ là đừng rủ bé Chum nhậu nha. Bé Chum quậy dữ lắm. Với lại công an đồ tùm lum la, đông đông không có được. Giãn cách ly rồi, 2 người chơi được rồi, lén lén ở hè chơi được rồi. Em muốn nhậu với anh thì em mua rượu chạy vô luôn đi, anh có mời rồi. Đi mình nên thôi nha, đừng đi đông quá nha, công an nó hốt quá trơn nha. Lén lén ở hè nhậu bằng 2 thằng nghe, ốc xài nha, ốc xài cũ. Ê, nhưng mà nhớ nè, nghe kỹ nè. Là nhớ là đem đồ chơi vô nha, đem nấu hiểm vô đang gõ bo luôn nha, anh em mình chơi tôi thâu đêm luôn nha. Nhớ đem một cái hộp nhang mũi vô luôn nha, tối nay đốt mũi rồi ốc xài luôn đó. Ê, nghe anh dặn nè, nên nhớ là không rủ bé Chum nha, nghe không? Không bao giờ rủ bé Chum vô nhậu, tại vì bé Chum vô nhậu hồi là xỉn vô là quậy có chuyện, cho nên là thôi nghỉ luôn đi nha. Cái rượu mà Bảy bán nha rất là độc quyền nha, uống không nhức đầu luôn, nhưng mà được cái là đi cầu ra máu. Ở bên Việt Nam già trẻ gái trai nam nữ gì là cuối tuần người ta cũng uống rượu đó hết trơn, vậy mà người ta tốt sức khỏe chịch sọt lum la, má tiền còn cặt gì nữa.